cuộc hồng trần xoay dần quá ngán, kiếp phù sanh tựu tan mây lâm hồi. Người đời có biết chăng ngôi, thân người tuy có rồi hoàng không. Chim bao khéo khuấy lạ lòng mơ màng, trong một giấc nằm mà chi. Làm cho buồn bã thế ni, hôm qua còn đó bữa nay mất rồi. Khi nào đứng đứng ngồi ngồi, bây giờ thiêm thiếp như chồi cây khô. Khi nào du lịch giang hồ, bây giờ nhắm mắt mà vô quan tài. Khi nào lượt dắt trăm cài, bây giờ gửi xác ra ngoài gò quan. Khi nào trao ngọc chuốt vàng, bây giờ một nắm xương tàn lạnh tanh. Khi nào mắt đẹp mày thanh, bây giờ thấy dáng thấy hình là đâu. Khi nào lên gác xuống lầu, bây giờ một nắm cỏ sầu xanh xanh. Khi nào liệt liệt quanh quanh, bây giờ một trận tan tành gió mưa. Khi nào ngựa lọc xe lừa, bây giờ mây rước trăng đưa mơ màng. Khi nào ra trướng dạo màng, bây giờ nhà cửa xóm làng cách xa. Khi nào mẹ mẹ cha cha, bây giờ bóng núi khuất xa muôn trùng. Khi nào vợ vợ chồng chồng, bây giờ trăng khuyết còn mong chi tròn. Khi nào cháu cháu con, bây giờ hai ngã nước non xa vời. Khi nào cốt nhục vẹn mười, bây giờ la hiểu nhành tươi vui gì. Khi nào bán hữu sum dày, bây giờ chén rượu cuộc kỳ vắng thiêu. Cái thân như tất bóng chiều, như chùm bọt nước phập phiêu ngoài khơi. Xưa ông bành tổ sống đời 800 tuổi thọ, nay thời còn đâu. Sáng mà đến bậc công hầu giàu, mà đến bậc bấy lâu thạch sùng. Nghèo mà đôi khát lạnh lùng, khổ mà tóc cháy da phòng trần ai. Phù du sớm tối một mai, giàu sang cũng thác xác xài cũng vong. Thông minh tài trí anh hùng, ngu si dại dốt cũng chung một gò. Biển trận nhiều nỗi gai go, mau mau nhẹ gót qua đò sông mê. Sự đời nên chán nên chê, tầm nơi giải thoát mà về mới khôn. Vong hồn mới hỡi vong hồn, cuộc đời nay biển mai còn tỉnh chưa. Tỉnh rồi một giấc say xưa, sẽ xin niệm Phật mà đưa hồn về. Hồn về cực lạc nước kia, cho xa hàng quỷ mà lìa kiếp ma. Nhờ ơn Đức Phật Di Đà, phóng ra một ngọn chói lòa hào.